Hello 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của tôi. Cách đây một vài tuần tôi đã làm một video clip về bảng xếp hạng các sĩ quan dành cho xe tăng. Và thông qua video clip này thì có hai bạn đến từ Việt Nam và một bạn đến từ quốc tế có yêu cầu tôi làm thêm một cái bảng xếp hạng dành cho các sĩ quan pháo binh. Và đây chính là cái động lực để tôi làm cái video clip này. Nhưng trước khi bắt đầu vào video clip này thì chúng ta cần phải thống nhất với nhau một vài cái điều sau đây. Cái thứ nhất, bảng xếp hạng này chỉ dùng để tham khảo. Nó không phải là một cuốn giáo trình để các bạn có thể áp dụng cho mọi tình huống. Mà thay vào đó, đây là một trò chơi chiến thuật và mọi tình huống nó sẽ đa dạng và khác nhau phụ thuộc vào từng người chơi. Đây vẫn chỉ là một tài liệu tham khảo các bạn nhé. Rồi. Video clip này sẽ có tên tiêu đề là bảng xếp hạng sĩ quan dành cho pháo binh. Và đây là bảng xếp hạng do mình đưa ra, không phải của nhà phát hành đưa ra. Và mỗi một người sẽ có một quan điểm riêng khác nhau. Trước khi mà bắt đầu vào video clip và các bảng xếp hạng thì chúng ta sẽ cùng xem một lượt về những cái thứ mà chúng ta sẽ cần đề cập đến. Trước tiên về các sĩ quan dành cho pháo binh, chúng ta sẽ có các sĩ quan có thẻ là pháo binh và thẻ linh hoạt. Thì cả hai cái thẻ này đều có thể triển khai cho các đơn vị về pháo binh. Cái thứ hai, trong trò chơi game này chúng ta có 3 cái loại pháo. Thứ nhất là dàn phóng tên lửa, thứ hai là pháo lựu và cái thứ ba là pháo chống tăng. Cho nên cái việc xây dựng một bảng xếp hạng chuẩn cho tất cả những thứ này nó sẽ khá là khó. Và chúng ta sẽ rất khó để quyết định xem là sĩ quan A sẽ đứng trên sĩ quan B hay sĩ quan C sẽ đứng trên sĩ quan D. Sĩ quan nào đứng trên sĩ quan nào nó sẽ phụ thuộc vào toàn bộ các thứ mà các bạn đang được nhìn thấy đây. Tức là nếu như chúng ta lựa chọn sĩ quan cho đơn vị pháo chống tăng thì sĩ quan A có thể đứng trước sĩ quan B. Nhưng nếu chúng ta triển khai nó cho pháo lựu thì nó có thể đảo nghịch khác nhau. Cho nên cái việc mà để đưa ra được một bảng xếp hạng chuẩn nó sẽ mất rất nhiều thời gian và có thể nó gây ra được nhiều tranh cãi. Đó chính là cái lý do mà mình đưa ra cái tuyên bố ở đầu video clip. Rồi, cho nên là khả năng chúng ta sẽ cần phải giới hạn lại một chút để cho cái bảng xếp hạng này nó dễ hình dung hơn. Thì trong cái video clip này mình sẽ chỉ tập trung vào các sĩ quan có cái thẻ là pháo lựu. Còn những sĩ quan có thẻ là linh hoạt thì có lẽ sẽ hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Trong các sĩ quan mà có thẻ pháo binh chúng ta lại có 5 cái thuộc tính là sử dụng kỹ năng để tấn công, có khả năng tác chiến ở trên chiến trường, có khả năng phòng thủ khi đồn trú trong căn cứ, có khả năng tấn công công trình phòng thủ và có sở hữu lực tấn công rất mạnh. 5 cái kỹ năng này nó dàn đều cho tất cả các sĩ quan của chúng ta. Thế nên là cái việc mà chúng ta lại định hình bảng xếp hạng lại cực kỳ khó, lại khó thêm một mức nữa. Trước tiên thì chúng ta cứ rà soát trước theo thế hệ của các sĩ quan đi. Bởi vì cái cách tiếp cận này nó sẽ giúp chúng ta xây dựng cái bảng xếp hạng này nó dễ hơn. Và dựa vào thế hệ này thì chúng ta sẽ dễ dàng hình dung hơn về cách để chúng ta xếp hạng các sĩ quan sau này. Với các sĩ quan có thẻ pháo binh mà ở dạng thế hệ thứ nhất thì chúng ta sẽ chỉ có 3 cái sĩ quan là anh hùng nhân dân, thần công sấm sét và thần kiếm quốc gia. Ở trong 3 cái sĩ quan này mình lại phân phối nó ra thành 5 cái thuộc tính khác nhau để các bạn dễ dàng hình dung. Ở các sĩ quan thế hệ thứ hai chúng ta chỉ có duy nhất anh chàng là gấu điên. Anh chàng này sở hữu 2 cái thuộc tính là tấn công ở trên chiến trường và sở hữu năng lực tấn công rất mạnh. Các sĩ quan của thế hệ thứ ba chúng ta có khá là nhiều sĩ quan. Đầu tiên là anh chàng thiên lý nhãn, sau đó là ngọn lửa bạch kim và anh chàng họa sĩ đại tài, và cuối cùng là một sĩ quan ở trong quầy rượu, đó chính là nữ thần tự do. 4 cái sĩ quan này là nằm ở thế hệ thứ ba. Các sĩ quan của thế hệ thứ tư của chúng ta sẽ có bao gồm lãng khách tương lai, tóc đỏ, cô nàng Madame Vindicta, anh chàng nắm đấm ong chích là đều là các sĩ quan của thế hệ thứ tư. Thế thì khi các bạn nhìn thấy cái bảng tổng hợp như thế này, chúng ta đã có khả năng mường tượng được cái bảng xếp hạng các sĩ quan pháo binh rồi chứ. Nếu như xét một góc độ đơn giản, các bạn chỉ cần xếp hạng theo thế hệ của các sĩ quan.
Với những sĩ quan thế hệ 4 chúng ta dễ dàng đánh giá nó ở cấp độ S. Những sĩ quan thế hệ 3 chúng ta cũng có thể đánh giá nó ở cấp độ A. Những sĩ quan thế hệ thứ 2 và thế hệ thứ 1 chúng ta có thể đánh giá nó ở cấp độ B và C. Điều này là hoàn toàn bình thường, đó cũng chính là một kiểu xếp hạng khác nhau. Cái thứ hai, chúng ta có thể xét theo từng thuộc tính. Ví dụ các bạn đang muốn xếp hạng những sĩ quan mà có khả năng tấn công công trình phòng thủ thì anh chàng Lạng Khách Tương Lai hoàn toàn có thể xứng đáng ở vị trí S và Thiên Lý Nhãn sẽ nằm ở vị trí A theo thứ bậc như thế này. Mình đánh giá dựa trên góc độ là người mới khi tham gia vào trong trò chơi game này thì các bạn lựa chọn sĩ quan nào trước thì rõ ràng những sĩ quan ở bậc cao hơn chúng ta nên thức tỉnh trước, sau đó mới ưu tiên đến các sĩ quan tiếp theo. Còn đối với những người chơi mà các máy chủ cũ, khi các bạn đã thức tỉnh gần như hầu hết toàn bộ các sĩ quan pháo binh như thế này rồi thì cái bảng xếp hạng của các bạn nó lại khác. Đó là lý do nhiều người sẽ đánh giá Thiên Lý Nhãn ngang bằng với anh chàng Lạng Khách Tương Lai, là bởi vì các bạn đều có cả hai cái sĩ quan này. Tuy nhiên với những người chơi mới ở các máy chủ mới, chúng ta chỉ có quyền lựa chọn một trong hai thì rõ ràng những sĩ quan mà có thế hệ cao hơn sẽ luôn luôn được ưu tiên hơn. Rồi, nếu như các bạn muốn đánh giá xếp hạng các sĩ quan pháo binh theo thuộc tính là sử dụng các kỹ năng thì rõ ràng chúng ta sẽ có 3 sĩ quan là Tóc Đỏ, anh chàng Lạng Khách Tương Lai và cô nàng Madame Vindicta là có thể xứng đáng ở xếp hạng S. Sau đó ở hạng A chúng ta sẽ có Thiên Lý Nhãn, Ngọn Lửa Bạch Kim và Họa Sĩ Đại Tài. Tương tự như vậy thì các bạn hoàn toàn có thể xếp hạng theo từng cái thuộc tính và căn cứ thêm một cái điều kiện thứ hai là thế hệ của các sĩ quan. Thông qua cái hình ảnh này thì các bạn hoàn toàn có thể lựa chọn cho mình những sĩ quan phù hợp với nhu cầu và mục đích sử dụng. Rồi, tuy nhiên là trong trò chơi game này đôi khi có những sĩ quan nó lại không được đánh giá đúng khả năng của nó, hoặc là có những sĩ quan mặc dù xếp ở hạng thấp hơn nhưng năng lực thực tế của nó lại cực kỳ cao hơn. Thì hãy xem ở phần tổng kết ở cuối video clip này nhé. Rồi, ngoài ra thì các bạn hoàn toàn có thể sắp xếp bảng xếp hạng sĩ quan dành cho pháo binh dựa trên những sĩ quan của quầy rượu. Thì chúng ta cũng hoàn toàn có thể có được một cái bảng xếp hạng là những sĩ quan của quầy rượu thì sẽ là hạng S, còn những sĩ quan bình thường thì sẽ là hạng A, B, C, D. Hoặc chúng ta cũng có thể loại trừ các sĩ quan của quầy rượu ra, chúng ta chỉ xếp hạng các sĩ quan bình thường bằng các lượt nâng cấp miễn phí từ các tượng vàng miễn phí thì chúng ta vẫn có thể có một bảng xếp hạng của riêng mình, phải không ạ? Rồi, thế thì với những thông tin như vậy thì để xây dựng một bảng xếp hạng các sĩ quan pháo binh ở góc độ đơn giản nhất trước ở trong video clip này thì mình sẽ đưa ra một cái bảng xếp hạng của cá nhân mình để các bạn có thể thảo luận và chúng ta sẽ cùng bình luận thêm về cái bảng xếp hạng này nhé. Rồi, trước tiên ở cấp độ SC thì mình sẽ đánh giá tất cả những sĩ quan nào có khả năng tăng tầm bắn tối đa cho các đơn vị về pháo binh, bởi vì pháo binh được hưởng lợi từ khoảng cách bắn xa này rất lớn. Khi các bạn sở hữu các sĩ quan có năng lực rất tốt nhưng tầm bắn của các bạn ngắn hơn đối phương là các bạn hoàn toàn thua thiệt. Cho nên với khả năng nâng cấp miễn phí ở trong giai đoạn đầu tiên của trò chơi, cô nàng anh hùng nhân dân xứng đáng được ở vị trí SC. Tiếp sau đó là cô nàng mới ra mắt gần đây là Madame Vindicta, nữ thần tự do, và cô nàng Tóc Đỏ. Ba cái sĩ quan phía sau này là ba sĩ quan nằm ở trong quầy rượu. Trong đó Madame Vindicta và cô nàng nữ thần tự do là hai sĩ quan cộng thêm tầm bắn tối đa cho các đơn vị pháo binh của chúng ta. Còn cô nàng Tóc Đỏ sở hữu khả năng tấn công cực kỳ mạnh, nó phù hợp với cả khả năng phòng thủ lẫn tấn công trên chiến trường. Cho nên mình vẫn đánh giá cô nàng này nằm ở vị trí S. Đối với các sĩ quan của pháo binh nằm ở vị trí A thì chúng ta sẽ có đầu tiên là anh chàng ra mắt gần đây nhất là Lạng Khách Tương Lai, sau đó đến Nắm Đấm Ong Chích, và Thiên Lý Nhãn sẽ giảm xuống một bậc nằm ở vị trí B, bởi vì anh chàng Thiên Lý Nhãn này là sĩ quan thế hệ thứ 3, và Ngọn Lửa Bạch Kim cũng là sĩ quan thế hệ thứ 3, và Họa Sĩ Đại Tài cũng nằm ở thế hệ thứ 3, và mình sẽ giảm một bậc cho nó xuống nằm ở vị trí B. Sở dĩ ba cái sĩ quan này nằm ở hạng B là bởi vì Ngọn Lửa Bạch Kim thì anh ta chỉ phát huy tối đa năng lực tốt nhất khi có khả năng đồn trú trong căn cứ. Còn dĩ nhiên rất nhiều người vẫn mang anh chàng này ra ngoài cánh đồng để chúng ta chiến đấu. Tuy nhiên đứng trước dàn sĩ quan hạng A như thế này thì hoàn toàn các bạn có thể cân nhắc
cái ngọn lửa bạch kim về phía sau. Còn anh chàng họa sĩ đại tài là một trong số những sĩ quan pháo binh, nhưng anh ta lại khá là phù hợp với những đơn vị pháo chống tăng là chính. Còn hai đơn vị pháo còn lại thì nó lại không hợp lý cho lắm. Thế nên là mình vẫn xếp ba cái sĩ quan này ở hạng B. Rồi, tiếp theo là các sĩ quan hạng C. Hạng C thì đầu tiên chúng ta phải kể đến đó là thần công sấm sét. Anh chàng này xứng đáng nằm ở vị trí hạng C, bởi vì chúng ta vừa phải tốn 720 tượng vàng vào một sĩ quan của thế hệ thứ nhất, nhưng năng lực của anh ta không cao bằng các sĩ quan hạng B và hạng A ở bên trên. Và tiếp theo là anh chàng gấu điên. Mặc dù anh chàng này là sĩ quan của thế hệ thứ hai, nhưng năng lực thực sự của anh ta thì không được đánh giá cao. Khả năng xuất hiện của anh ta trên chiến trường là khá là thấp. Mình đánh giá anh ta ở mức độ hạng C thôi. Và cuối cùng là anh chàng thần kiếm quốc gia. Sở dĩ anh chàng này được đánh giá ở mức độ hạng C là bởi vì chúng ta sẽ cần phải tốn 730 tượng vàng của anh chàng này ở trong quầy rượu, tương đương với 1 năm rưỡi của những người chơi miễn phí để thức tỉnh được anh ta. Anh ta vừa là sĩ quan thế hệ thứ 1, lại cần tốn 1 năm rưỡi theo đuổi để có thể thức tỉnh được anh chàng này. Nhưng năng lực thực sự của anh chàng này lại cực kỳ phụ thuộc vào may mắn. Nếu như anh ta may mắn thì anh ta có thể kết liễu được kẻ thù trong chớp mắt. Tuy nhiên anh ta không may mắn thì năng lực thực sự của đơn vị pháo binh của các bạn sẽ thực sự là thấp kém so với những đơn vị pháo binh khác. Cho nên là với một sự hên xui và may rủi như thế này, mình đánh giá anh ta không cao cho lắm. Bởi vì thời gian để thức tỉnh anh ta rất lâu đối với những người chơi miễn phí. Cái thứ hai, sau khi có được anh ta, chúng ta lại cần phải có sự may mắn nữa. Cho nên anh ta sẽ không được đánh giá cao bằng các sĩ quan khác. Trên đây là bảng xếp hạng các sĩ quan dành cho pháo binh xét ở góc độ đơn giản nhất. Là chúng ta căn cứ theo các bảng xếp hạng ở bên trên, sau đó rút trích ra những thông tin và đưa nó vào bảng xếp hạng theo thứ tự S, A, B, C, giống như thế này. Thì đây có thể là một cái căn cứ để các bạn tham khảo cái quá trình và lộ trình nâng cấp các sĩ quan của mình làm sao cho nó hợp lý với những người chơi mới. Còn đối với những người chơi cũ, khi các bạn đã có rất nhiều tượng vàng, chúng ta hoàn toàn có thể thức tỉnh được hết cái số này, ngoại trừ những sĩ quan quầy rượu. Thì chúng ta cứ thế mà dùng thôi, bởi vì suy cho cùng các bạn sẽ cần phải triển khai đơn vị pháo thứ 2, đơn vị pháo thứ 3, đơn vị pháo thứ 4 cho căn cứ của mình. Với 4 đơn vị pháo như vậy thì số lượng sĩ quan này vẫn khá là ít ỏi và chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng hết tất cả. Đó. Rồi. Và phần cuối của video clip là nếu như các bạn có bất kỳ một cái gợi ý nào liên quan đến việc sắp xếp các sĩ quan theo các bảng xếp hạng khác nhau thì hãy để lại ở phần bình luận. Đồng thời nếu như các bạn có yêu cầu gì thì cũng hãy để lại phần bình luận nhé. Và chia sẻ thêm với anh chàng này, đó là kênh của mình làm chuyên nghiệp mà ít sub. Rõ ràng là muốn phát triển được kênh thì vẫn phụ thuộc vào cộng đồng và sự hỗ trợ của tất cả mọi người. Đấy, cho nên là vẫn xin anh em một like, share cho cái video clip này. Và nếu như được, hãy subscribe cái channel của mình. Và tốt hơn nữa thì hãy đăng ký làm hội viên để ủng hộ công sức của mình, để mình có thể có động lực để ra thêm nhiều video clip hơn nữa. Cuối cùng, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Goodbye và thank you.